to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Hiện duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như hạ liêu sanh toát tự ly vô đạp lạc, tập chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Olahodi San Myo Samputo Sie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yin. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父、上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Phiên Hóa, kính thưa quý sư cô và các vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 20th of November, 2011. We are gathered in Rosemead, California. We are gathered here in Rosemead, California to talk about the Amitabha Sutra. We're on slide 425. Speaking of benefits, nói về cái lợi ích. Shariputra, because I see this benefit, I speak these words. If living beings hear this teaching, they should make the vow, I wish to be born in that land. In this section here, the Buddha has tremendous wisdom. That's why he sees all this benefit here. That's why he spoke these words. So if those people who listen to the Buddha's words and really believe in the Buddha's words, then they should make the vow to be reborn, to go for rebirth in the land Amitabha's Buddha. Cái đây là cái phần mà nói là Đức Phật Thích Ca nói rằng là tôi thấy những cái lợi ích đó. Tại Đức Phật Thích Ca có cái trí huệ, đại trí huệ. Thầy Ngài thấy những cái mình thấy không được. Tại nếu mình nghe những lời nói của Ngài mà thiệt sự mà tin đó, thì rất là giản dị. Thiệt sự mà tin lời tin của Thầy, có lòng thành tâm mà tin và tin tưởng vào Phật á, thì họ chỉ cần làm một chuyện thôi, là lập cái nguyện để mà vãng sanh vào cái cõi Tây Phương Cực Lạc.
我说此言，若有众生闻是说者，应当发愿，愿生彼国。Go ahead, explain the rest. 所以佛说，因为有这个好处，所以听到佛说法的时候，就可以应该发愿。This is part of the advantage of having a good no advisor. I just talked to Vicky briefly after lunch and talked about how good no advisors function. Cái này là cái này nó hồi nãy tôi nói bàn với mọi người nói về cái chuyện mà thiền tri thức người ta dạy ra sao. The Buddha or a good no advisor, the Buddha representing a good no advisor, has a kind of understanding, has a kind of vision that we don't. Đức Phật là tượng trưng cho một người vị thiện tri thức. Người thiện tri thức nói chung là cái người mà có cái nhãn quan, có sự hiểu biết mà chúng ta không có. Okay? And the problem with his vision is that we cannot possibly comprehend it. Cái vấn đề của cái trí huệ của Phật mình hiểu không được, mình không thể nào mình mường tượng được cái trí huệ đó. And therefore, in order for us to attain that vision or obtain that understanding, bởi vậy nếu chúng ta mà muốn thấy được cái trí huệ, có được cái trí huệ đó, có được cái nhãn quan đó, okay, then that is the objective of the Buddha's coming to our world, to help us obtain the same vision, the same knowledge as he does. Đức Phật tới cái cõi thế giới này để với mục tiêu, không ngoài cái mục tiêu là giúp chúng ta có được cái tri kiến của Phật, cùng một cái tri kiến của Phật. So his teachings is designed to point us in a direction that we could go in order to obtain that knowledge and vision. Thành cái lời Phật dạy là với không ngoài cái mục tiêu để giúp chúng ta chỉ cái định hướng cho chúng ta biết phía nào mà nên đi tới đến đó sẽ đắc được cái tri kiến của Phật. So, from this slide 425 here, the key word here is that it's not exactly spelled out. It says that I spent all these efforts, I spoke all these words, okay? And if it's not spelled out here, if you hear this teaching, meaning that if you really believe my words, that's what it really means. It's not hearing the teaching. It's like, if you really believe my words, that's how you should read it. Thành cái này, phần này nó nói không rõ lắm, nhưng đều nói lịch sự thôi. Thiệt ra cái ý nghĩa của là nếu như cái người mà nghe những cái lời nói này, thiệt ra ý nghĩa cái câu đó là nghĩa là nếu thực sự quý vị tin cái lời nói của tôi. Then, you really believe me, then there's one thing you ought to be doing. You make the vow for rebirth of the Pureland. Nếu quý vị nghe tin cái lời của Phật thì quý vị phải nên lập cái lời nguyện, lập nguyện để mà đắc vãng sanh.
Okay, because that's one of the most important things you can be doing if you encounter the Pureland Dharma door. Tại sao như vậy? Tại vì nếu quý vị có đủ phước mà gặp được cái pháp môn tịnh độ này, là quý vị phải lập nguyện, nên lập nguyện đắc vãng sanh. To obtain rebirth. Vãng sanh chính tụ. Similarly, the good no advisor guides you in the same way the Buddha teaches us in this sutra here. Cái người thiền tri thức lúc mà dạy học trò cũng như vậy thôi. Người thiền tri thức có thấy những cái mà quý vị thấy không được. The good no advisor sees things you cannot see. Understands things he cannot explain to you. Người ta thấy, người thiền tri thức thấy những cái quý vị thấy không được, hiểu những cái quý vị hiểu không được. In particular, he knows what he wants. He knows what you want. Nhất họ biết quý vị muốn cái gì, và họ muốn giúp quý vị đắc cái nguyện vọng quý vị. In particular, he wants you to obtain what you want. And let me tell you, this is what differentiates good no advisors, a true good no advisors from a regular teacher. Cái này là sự khác biệt giữa cái người chân thật thiện tri thức với cái người thầy khác. A true good no advisors is always trying to help you get what you want. Cái người thiền tri thức chân chính là cái người luôn luôn cố gắng giúp quý vị đắc theo ý nguyện. Okay. Chứ không phải theo ý nguyện người thiền tri thức. Okay. Quý vị muốn gì, cái người thiền tri thức phải giúp quý vị đắc theo được ý nguyện của quý vị. Okay. And so he gives the instructions how to get there. Thành người thiền tri thức cho về một cái lời chỉ dẫn, hướng dẫn quý vị nên đi phía nào để tới về để mà đắc theo như ý. So he gives the instructions on what to do to get what you want. Okay. And sometimes the instructions are completely opposite of what you would expect. Rất thông thường, những cái lời mà họ chỉ dẫn đó nó đi ngược lại mà cái sự hiểu biết của quý vị. In particular, the direction that his good advisor is pointing out to you has a way of helping you grow. And develop. Thường nhất là cái lời chỉ dẫn người thiền tri thức á, giúp quý vị để giúp quý vị phát triển, tiến bộ hơn. And invariably, in order for you to grow, in order for you to make progress, the goal that the good advisor that is pointing you in that direction is consistently, invariably more than you can get on your own. Thì cái mà mục đích mà mục tiêu mà người thiền tri thức dẫn đường quý vị tới đó, chỉ hướng đó, thường nó quá cái sức của quý vị. And that's why if you really trust the good no advisors, then you go in that direction, invariably you will fail, time and time again.
所以，如果你真的对你的善知识有信心的话，你朝着那个方向走，你当然就是一直会经历很多次的失败。Thì nếu như quý vị thật sự mà có lòng tin với người thiền tri thức á, quý vị đi cái hướng đó thì quý vị sẽ khám phá rằng mình sẽ thất bại hoài. This is why this is there analogy here between that and this particular section here. If you believe the Buddha's word, you should make the vow to obtain rebirth of the Pureland. You keep on making that vow because you will not make it. 所以这就是在这边讲的，如果你真的相信佛所说的，你应该要发愿，但是你要一直的发愿，因为你不会一下子就成功。Có sự liên quan với câu chuyện tôi nói thiền tri thức với Đức Phật Thích Ca đang nói cái đoạn văn này. Thích Ca nói cái việc phải lo phát nguyện vãng sanh. Quý vị cứ phải phát nguyện hoài, tại phát nguyện đâu có nghĩa là được ngay lập tức đâu. Làm như vậy rõ ràng là tại vì quý vị đã từng phát nguyện rồi mà vẫn chưa đắc vãng sanh như thế. The proof is in the pudding. You made vows already and you haven't obtained rebirth yet. 意思就是说，你们其实都已经发愿了，其实你可以看到你都会发愿，但是你还没有往生。I believe the overwhelming majority of you who hear this lecture, who encounter our particular form of Pureland Dharma door, you have made vows for rebirth so many times already, and you have yet to obtain rebirth. 所以我可以告诉你们，在场听到以及遇到我们这些法门的人，我们这个净土法门的人，你们其实已经发过非常多次的愿，但是你们都还没有完成。And so the Buddha says, keep on making the vows, don't give up. 而这个佛就叫你们不要放弃。Đức Phật mới nhắc lại cái vị là cứ tiếp tục làm phát nguyện đi, vãng sanh đi, đừng có bỏ cuộc, trước sau sẽ được vãng sanh. And so similarly, the good advisors, when he tells you to do something and you cannot do it, it's beyond your capacity. You keep on failing and beating your heads against the wall. Okay? You should not quit. Because if you quit, then it's your loss. You're a failure. It's okay to fail as long as you don't quit. Because the teaching is designed to make you fail. 所以，当你的善知识教你做一些事情，但是你一直无法成功的话，就不要放弃。因为你是应该要一直失败很多次才可以成功的。Thành ra cái lời chỉ huấn của người thiền tri thức là để khiến quý vị làm một cái chuyện mà thường ngày làm không được, sự bình sinh mình làm không nổi, nhưng mình vì làm không nổi mình sẽ thất bại. Cái thất bại là chuyện thông thường. Khi mình tu hành mình sẽ thất bại. When you cultivate, you're supposed to fail. Okay? And what you're learning in the process is that no matter how often you fail, you don't quit. Then eventually you will succeed. Tại bởi vậy, cái tu hành là cái việc học cách làm những cái chuyện mà mình làm mà không nổi, ngoài cái khả năng của mình không thể hiểu được, mình phải cần làm, mà mình làm mình thất bại, rất là cay đắng. Nhưng cái quan trọng nhất trong sự thất bại đó, mình không bỏ cuộc thì cuối cùng mình sẽ thành công. Invariably, this is my personal experience as well. I fail so often in my entire life in cultivation. I'm constantly on the verge of quitting. And the only explanation I have for my being here today is I haven't quit yet. Thành tôi xin chia sẻ với quý vị kinh nghiệm cái tu hành của tôi vậy. Tôi đi trong cái ven của cái vực thẳm, chỉ còn nửa bước là nó rớt xuống vực thẳm rồi. Khi nào cũng như vậy hết. Rồi cuối cùng ngày hôm nay tôi có được ngày ngồi ở đây nói phát cho quý vị nghe là tại vì mặc dầu đã đi theo ven cái vực thẳm đã rất lâu rồi, nhưng đều chưa bỏ cuộc nữa.
May mắn, hai chuyện. Thứ nhất là may mắn chưa bị rơi xuống. Thứ nhì quan trọng hơn nữa là mặc dầu chưa bị rơi xuống đều không sợ mà không bỏ cuộc. So let me tell you, I'm lucky in a sense in two aspects. Number one, I haven't fallen down the cliff yet. And more importantly, even though I'm teetering on the verge of disaster and of losing it all, I never gave up. I never quit. And that is what I understood to be what differentiates an achiever from a loser. 所以法师说，修行的过程呢，其实是常常会想要放弃的。那你只需要学会说会失败的，但是不要放弃。Thành đó tôi mới chia sẻ cái vị biết là cái cá nhân tôi tin như vậy, thì nó sự khác biệt giữa cái người mà thành công với người thất bại là cái người thành công á, họ may mắn hơn mình một tí, quan trọng hơn nữa là họ không chịu bỏ cuộc, mặc dù nó khó chừng nào họ nhất định không chịu bỏ cuộc. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So, going back to slide 425, trở lại cái 4:45. And the Buddha, because he's a Buddha, so he's certified to 8 self-masteries. These are the things that he has that we don't. 所以佛呢，Ba chư tại. Đức Phật là cái cảnh giới của ngài, ngài đắc được 8 cái tại tự tại. According to the Nirvana Sutra, Nghe bản kinh, theo cái kinh Đại Niết Bàn, number one is that he can have transformations, bodies as many as dust motes. 第一个就是你可以有这个分身、因身 transformation in 或者化身 you can call many ways. Okay. Transformation is 化身。就可以如同这个沉下，沉一样的说，沉下。沉沙里。Thành cái tự tại thứ nhất là Đức Phật có thể có nhiều cái hóa thân như là bụi trần vậy đó. What does it mean? What does it mean? It means that at any time he can manifest all over the universe. 意思就是说，在任何时间你都可以现身在世界的任何一个地方。Có nghĩa là Đức Phật có thể có những cái hóa thân, những cái ứng thân khắp tất cả cái vũ trụ này, vô số lượng. Okay. Number two, he can appear in all the Dharma realm. There's nowhere he cannot be present. 第二就是他可以出现在任何一个所有的这个法界里。Chẳng hạn như là thứ nhì là Đức Phật có thể hiện ra khắp tất cả cái pháp giới. For example, we human beings, even in our world, our city, there is a certain section of the city where you don't dare go near because it's not safe for you. 所以像我们会害怕说有些地方不太安全，我们都不敢去。Như người chúng ta đó, có những cái chỗ trong thành phố này mình nhắm tới tại chỗ nó hơi nguy hiểm. Or there are places in places where you don't dare go near because it makes you lose your cool. Có nhiều chỗ mình nhắm tới là tại vì họ làm cho mình khó chịu, mình không mất cái tự chủ của mình. Okay, number three, số 3. Design. His great body can levitate
and fly to Buddha lands as numerous as Ganges sands. 第三，他的这个身体呢，可以上升以及能够飞到不同的这个佛土。Thứ ba là cái thân của Phật đó, cái thân của Phật, cái hóa thân của Phật đó, có thể bay lên khắp tất cả những cái Phật độ mà nhiều như là cá của sông Hằng vậy. Number 4, he can manifest numberless forms and shapes of living beings and yet be in one place. 第四呢，可以化成，可以现身无数不同这个表色身。然后但是又可以同时出现。Thứ tư là có thể hiện ra, có thể thì hiện ra vô số lượng cái loại thân của chúng sanh, của những chúng sanh khác nhau. Chẳng hạn như làm hiện ra thân của con chó, hoặc là hiện thân của con mèo. Và mặc dầu hiện ra như vậy, nhưng đều vẫn còn ở tại một chỗ như thường. What does it mean, Thomas? What does it mean, number 4? Yeah, what does it mean, yet still be in one place? Cái thứ tư nghĩa là sao? Tại sao có thể hiện ra nhiều thân mà vẫn còn ở một chỗ thường? Nghĩa là sao? Meaning, yet still be in one place means he can do it in samadhi. He can sit there in samadhi, he can sense, and manifest bodies all over the Dharma realm from one place while in samadhi. 所以意思就是说，在就可以同时在同一个地方，就是说，当佛在入定的时候，他可以现身在所有不同的地方。Ở một chỗ có nghĩa là sao? Là cái này nó ám chỉ về Đức Phật đang ở trong định. Từ trong định Ngài thể hiện ra nhiều cái thân, đủ cái loại thân khắp tất cả mọi nơi mà không có dời cái chỗ cái mình đang ở trong định. Okay? Any questions about that? Ai thắc mắc gì không? Okay. Number 5. His 6 roots have attained self-mastery, meaning one root can be used interchangeably with another root. 他的6根呢，已经得了自在，意思就是说，它可以其中的一根可以跟其他的互用。Thứ 5 là cái 6 giác quan của Phật là được cái đại tự tại, có nghĩa là mỗi giác quan có thể cái ứng dụng giống nhau. For example, okay, for example, the eyes can hear, chẳng hạn như con mắt có thể nghe được. Okay, the ears can see, tai có thể nghe được. The touch can know. Hoặc là cái giác xúc nó có thể biết được. Okay? Or the eyes can know. Hoặc là mắt có thể biết. For example, you take a look at a person, you know this person is let's say, I mean, some of us have that's a penetration already. Some of us can take a look at the person and know this person is very mad at you.
It's easy, isn't it? Like the face is kind of distorted and the eyebrows are kind of knit together. It's pretty easy, huh? But amazingly, the Buddha, he has all the six sense organs are used interchangeably. Cái lục giác quan này á, là họ có thể hộ dụng, nghĩa là sao? Họ có thể dùng thay thế nhau. Mắt có thể nghe, tai có thể biết, mắt có thể biết. Cái chuyện nó thông thường lắm. Cái này là một cái trạng thái mà khi cái vị mà khi đắc được cái sự mà tột đỉnh của cái thanh tịnh của cái lục căn của quý vị tự động nó có thể được hộ dụng. This is a state that you attain when your six sense organs are purified to the ultimate, to the utmost. That's when they become, they can be used interchangeably. They become one. Okay, any questions? This is a high state of purity. Nên mình cảnh giới rất là thanh tịnh. Number six. He obtained all dharmas and yet he does not think that any dharma was attained. Tớ là ý chế pháp. Liền ý念了是他得的一个法是没有的。He has no thought of obtaining any dharma. Thứ sáu, mà đắc hết tất cả pháp nhưng đều không nghĩ rằng là có cái pháp nào để mà đắc hết. Có nghĩa là sao? What does it mean? What does it mean obtaining all dharmas? Đắc hết tất cả pháp nghĩa là sao? There is nothing that he does not know. Không có cái gì mà Phật không có biết hết. Think about it. This is an incredible state. There's nothing at all. There's no dharma. There's nothing at all that the Buddha does not know. That's how wise he is. Một cái cảnh giới này rất là đặc biệt. Đức Phật không có cái pháp gì mà Phật không có biết hết. Phật biết hết tất cả những cái pháp. Cái trí huệ nó dễ sợ như vậy. Hoàn toàn không có một cái gì mà Ngài không biết hết. And yet, he does not even give rise to a thought he obtained any dharma, any single dharma at all. Mà cái người mà đã có trí huệ như vậy rồi mà hoàn toàn không khởi một cái niệm là tôi hiểu một cái gì cả. Liền ý niệm也没有的。Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Whereas I run to all kinds of people who cultivate a little bit or read a book or hear something new and they say, "Oh my God, I understand. I got a eureka. I got it. I know it now." That's the difference between the Buddha and stupid people. Ngược lại tôi gặp rất bao nhiêu người ngay trong cá nhân tôi cũng vậy, mới biết được một tí là chạy tưng ra khoe với người khác là tôi biết rồi, tôi thấy rồi, tôi hiểu rồi. Vậy đó, cái sự khác biệt giữa một người đại trí huệ với người ngu vô minh như chúng ta vậy đó. Mới biết có một tí là nghĩ là mình giỏi.
This is what happens to confused people. They know a little bit and they feel they're so great. The Buddha knows everything. He says, I don't know anything. Đức Phật như vậy, Đức Phật cái gì, không có gì Đức Phật không biết hết. Đức Phật hoàn toàn không nghĩ là mình giỏi. Còn cái mình mới biết cái xíu nghĩ là mình giỏi. Làm được một tí là nghĩ là mình giỏi rồi. Đi khoe, thầy thấy con giỏi dễ sợ. 所以说，这就是佛跟人的差别，就是佛知道所有的东西，但是他不会觉得说他知道所有的事情。And the one thing I keep on harping about, I don't think most of you still don't get it. Cái mà tôi nhắc tới hồi mà cái gì như có không ai hiểu cái chuyện này hết á. What is the form? And number 6 here, that's a typical of confused people. It says they obtain a dharma. What does it mean? Nhất là cái nói cái này mà như nói luôn tới quý vị, nói nhiều lần vẫn như không ai hiểu được cái chuyện này hết, mà tôi vẫn cứ thắc mắc không biết sao mà giảng cho quý vị hiểu được cái phần này. Một cái hiện tượng của cái người mà nghĩ là mình đắc được cái pháp nghĩa là gì quý vị biết không? What's an example? A typical example of a person who says, I obtained a dharma. What does it mean? 法师问说，是什么？像这样的人，就是他得到一个法，他马上就说啊，我得到了。那是什么样的人？入境是什么？是什么法？你所想的你想所得的是什么法？是很典型的法是什么？Có ai biết không? Có một cái pháp mà người nào cũng có cái bệnh này hết á, là vì dốt quá thành ra mỗi lần mà hiểu được một cái mỗi lần mà có một cái sự khám phá một cái là lập tức là có cái tư tưởng này. Tư tưởng gì? Khoe. Ok, nó còn sâu hơn tí, nó còn tế nhị hơn tí, khoe là còn thô. She says the typical thought is that you brag about it. You say I got it. Okay. I said yes, it's still the coarse form. The outer form is the coarse form. There's a more subtle level inside that all of you are guilty of. Huh? Tự cao. It says I'm arrogant, I'm superior. Yes, it's still a coarse form. These are the coarse people. They think they're superior. Okay? Cái tụi mà nó thô, nó còn nghĩ nó giỏi. Cái đó nó còn lộ ra ngoài. Còn cái vi tế ở trong này mà quý vị không biết. Self-confident. Okay? Getting close. They're proud. Yes, getting closer. What? Huh? What is it? Come on, you all do this, and you don't even know. You see, that's precisely my point. Huh? That's right. Thank you. That's it. You think you are right. And that gives rise to all sorts of sicknesses. You're proud, you brag about it, you become arrogant. Why? Because the basis of it is that you think you're right. Does the Buddha think he's right? Thinking you're right is a form of saying, I just obtained this Dharma here. Nghĩ là mình đúng. Mà cái bệnh mà nó kín nhất, nó thấp nhất ở dưới đó. Vì mình nghĩ mình đúng, thành ra cái này nó tương đương với là cái lời thứ 6 này là mình đắc được cái pháp, đắc được cái sự hiểu biết. Knowing you're right, you believe you're right is that you obtain the dharma of being right. Đắc được cái pháp là mình đúng. Vì nghĩ là mình đúng thì nó sanh đủ thứ bệnh hết.
Mình là mình ngạo mạn, mình khoe khoang, mình chỉ trích người khác, mình nghĩ là mình giỏi, mình nghĩ là mình hay hơn người ta. Cái căn bản là cả tại mình nghĩ là mình đúng. Nó bình như vậy đó. Mà Đức Phật á, không bao giờ nghĩ là Ngài đúng hết. Cái gì có nghe rõ ràng không? Không bao giờ Đức Phật nghĩ là mình đúng hết. Không bao giờ. Let me remind you, the Buddha never thinks himself as I know or I'm right. And that today is I want to remind you, that's what it means here. Not attaining a dharma is that's a low level, the subtle level that you guys are guilty of. Cái người vô minh nó vẫn bằng cái bị bệnh đó. Mình đắc được cái pháp, mình đúng. Yes, Vicky. Well, if Buddha doesn't think he's right, what does he think? Good question. Hỏi là nếu như Phật không nghĩ là Phật đúng thì Phật nghĩ cái gì? Okay. Sao? Yes, Thomas. What do you think the Buddha thinks? He says, Thomas says, it's very philosophical about it. He says, I can be right. I don't have to think I'm right. He's hiding behind words. Yes, anyone else? Cứ nghĩ sao? Di Lặc, nghĩ Phật nghĩ sao? Hoặc là nghĩ mình đúng. Không phải không? Cuộc đời người lớn của mình, một người của mình tuôn mong mình tìm cái chỗ nào mình đúng không? Mình phải chính minh, thanh nga, mình đúng này, người ta sai. Chứ muốn tìm là cái chỗ mình đúng chỗ nào. Đúng không? Cuộc đời mình như vậy đó. Cái vô minh mà nó nặng đến độ như vậy đó. Đi tìm cái đúng. Nhất định mình đúng cho được. Nó nghèo nàn đến độ như vậy, nó dốt nát đến độ như vậy mà không biết là mình dốt. Cứ nghĩ là mình đúng. Let me remind you again. The irony of when I hear about these things, I don't know how to explain to you in a way that is not too offensive, but I have to be blunt with you. The adult life for most people is we spend our adult life trying to prove we're right. And our existence, our world, is based on believing that we are right. Think about it. It's how sick we are. Cái cuộc đời mình như vậy, mình cái thế giới mình xây dựng trên cái chỗ là mình đúng. Mình bình hoạn độ như vậy, cái thế giới mình bình hoạn như vậy. Sao cô Hiền Nhã, Đức Phật nghĩ gì? So I asked her, Hiền Nhã, what do you think the Buddha thinks? She says, I don't know. Any of the rest of you, any of you right people, savvy people, người hiểu thuyết pháp đó. Yes, Thomas. Our philosopher, resident philosopher here. Maybe he doesn't really have to think about it. He's just at ease and he just responds to people's problems, gives them the teaching as they need it. Yes. Don't translate. Let's not confuse things. Buddhas do not think.
only confused people think. Because as soon as you think, then you believe you're right. Olivia, do you buy that? As soon as you think, then you believe you're right. You are right because you started thinking. Mấy有什么念头？没有想什么？不是，对，一开始想了，你就觉得是你去退的。That's very subtle. People don't realize it. It's a sickness. This is why the Buddha sees us as being sick. But there's no way for him to tell us that we are so sick. Why? Because you'll be so offended. Say, I don't believe you. I'm so smart. Thành cô Di Lặc nói đúng, cô Nhâm Lặc đúng. Đức Phật không có suy nghĩ. Tại một khi mà suy nghĩ một cái là nghĩ là mình đúng ngay lập tức. Nghĩ mình đúng là sao? Có chữ nghĩ ở trong đó. Mình mới đúng được. Không có nghĩ thì không còn đúng nữa. Thành Đức Phật không có nghĩ nữa. Mình mới nghĩ, Đức Phật không có nghĩ. Cái tùi mà người thế gian Pháp nó nghĩ nó giỏi là tại vì nó ngồi nó suy lường nó ra nó giỏi. Tại nó đang suy nghĩ, nó mới thành cái thằng giỏi được. Còn người không suy nghĩ mới là người xuất chúng. Không có suy nghĩ gì hết á, mà cái gì cũng biết hết á. Muốn cái gì cũng biết á, phải không suy nghĩ mới tới đó được. Cái đứa mà ngồi suy nghĩ là cái đứa nó sẽ bị kẹt. Kẹt đầu tiên đó là nó nghĩ nó đúng. So if you want to reach knowing everything, obtaining all dharmas, you don't think. This is exactly what number 6 says. Don't you get it? Cái pháp nó thâm sâu, nó rõ ràng như vậy. Quý vị đọc, quý vị cũng hiểu thôi. Câu 6 nói nè, muốn biết hết tất cả, đừng có suy nghĩ gì hết á, không được suy nghĩ gì hết á. Yes, Thomas. So, like in the Lotus Sutra, doesn't the Buddha say, I'm always thinking about how to save sentient beings or something to that effect? Is it a different type of activity that you're referring to? Good question. Câu hỏi là trong cái kinh Pháp Hoa, ông trích ra mấy kinh Pháp Hoa để ông thọc gậy bánh xe của tôi. Ông hỏi là trong kinh Pháp Hoa Phật nói khi nào tôi cũng nghĩ cái phương pháp để mà cứu chúng sanh, tất cả chúng sanh. Vậy không phải Phật đang suy nghĩ hả? What do you think? Cái vị nghĩ sao? What do you think? Yes. She says she needs you clarify which chapter is that. She remember reading the Lotus Sutra, but never says the Buddha is thinking of a way to save all living beings. At the very end of one of the chapters, I wrote it down somewhere, but it was around 20 maybe. So it was the end of the chapter. I can find that. I can check my notes. Nó là một trong một cái chương đó, cái cuối cùng một cái chương, hình như chương 20 thì phải phẩm 20.
Thì Đức Phật nói là tôi muốn nghĩ đủ cách để mà cứu chúng sanh. Not necessarily in those words. Okay? Di Lặc không đồng ý hả? She says ruler also disagrees. She says, I went through the Dharma Flower Sutra once and I don't remember seeing that phrase. Okay, Thomas, he does have a tendency to imagine things. It's okay too. He remembers things the way he likes them to be. Have you any proof? Okay, and now Thomas will try and look it up. Okay. So can we postpone that until you find your proper quote in a sutra, and then we answer it? All right. Mình sẽ đợi khi nào ông kiếm được cái bằng cớ rồi mình sẽ bàn cãi thế sao? Okay. Okay. We have one against two, so Thomas is not in very good shape. Đây có một người mà chống là hai, thành ra cái ông này hơi bị kẹt một tí. Thôi mình để ông thì we give him some time, okay? Cho ông thêm thì giờ một tí. No, take all the time you need, until next week, even if necessary, as long as it impact your review work. Okay, number 7. Can speak Dharma with self-mastery and it's still meaningful even after speaking Dharma for limitless kalpas. 第七就是说可以自在的说法，然后意思是还有意思的。就是几千，就是境界以后都还是对的。还是有意思的。它还是有意思的。Something like that. The first time is always difficult, and they'll repeat this in the explanations, in the sutras, because these concepts are very profound. It's not that you don't get this the first time around. It's okay. Thứ 7 là có thể lúc mình có thể thuyết pháp với tự tại. Mà khi mình thuyết pháp như vậy, có thể nói pháp cả vô lượng số kiếp. Mà sau nói chuyện vô lượng số kiếp là cái pháp nó vẫn có ý nghĩa như thường. What does it mean? We lost one person. Thomas is feverishly looking for his quote. So we give him some time. Ông Thomas sẽ đừng kiếm lục lạo kinh của ông. Cái này nghĩa là sao? Có nghĩa rằng là lúc mà Phật giảng pháp đó, giảng pháp hoàn toàn với tự tại, mà cái Phật có thể nói pháp nó vô tận cái thời gian mà không bao giờ nói xong pháp ấy. What it means is that when the Buddha speaks Dharma, he can speak Dharma endlessly until the end of time. And yet, he's not done speaking Dharma ever. 意思就是说，当佛说法的时候呢，他可以说到无量劫，但是他还是说不完，还是没有结束。Any questions? And this is limitless wisdom right here. Cái này là một cái trí huệ nó vô tận. Yes. Can I ask a question back about this notion that anytime you're thinking, you automatically think that you're right? Yeah. Once you kind of define the ego as always as being that which always thinks that it's right. But otherwise there's no ego. Who is right? When you know that you're right, then it's clear manifestation your ego
ego asserting itself, I am right, I know. And you don't even realize, this is what most confused people don't even realize. As soon as you say, I am right, there's an I right there. How can you escape that coarse fact right there? There's the I manifesting, there's the ego manifesting. And what do? You grab onto it and say, see, I'm right, and he's wrong. And that's why I define by stupidity, sheer stupidity. And it's offensive because none of you believes me. All viewers think you are right. And Roberta has lost her faith in me already. I thought I learned something with this guy. The guy keeps on insulting me. I'm so damn sure I'm right. He's wrong. So what else? What else is there but the ego? What I was going to ask about it was that it seems like, I have, say, in my head there's a lot of different voices that each of them, thinks they're right, but they don't always agree with each other. Yeah. So which one of them... What one is right? Which one would None of them is right. They're all a bunch of idiots. So which one would you consider? The one who are so adamant, the most adamant ones about they're right are the most stupid ones. I'm sorry, I know I'm being offensive, but I don't know any other way but be blunt with you. If you really believe you are right, and then you are a lot more stupid than you realize. Then you're crazy. That's different. There are many levels of egos. Yes, there are one ego and there's a bunch of crazy egos. That's okay too. It's not any better. Cái mà cái vị không biết á, là cái người phàm phu đó, nó mê muội nó độ là một người này nói tôi đúng, rồi người khác nói tôi đúng, nó cãi nhau, cãi lại. Tôi chắc chắn tôi đúng mà. Cái người mà càng tin mình đúng chừng nào, cái người càng mê muội chừng đấy mà không biết. Sao quý vị tin được cái chuyện đó? Ai mà dám tin cái chuyện đó? Mình càng nghĩ mình đúng chừng nào là mình càng ngu chừng đấy. Quý vị dám tin như vậy không? Let me have a show of hands. Now we have the engineer here who's finished working in a bathroom. Can I have a show of hands of people who believe my statement? That is, if the people who believe they're so right are the most stupid people. Do you believe that? If you believe that, show your hands. See, I rest my case. No one dare raise his or her hands. I knew I was right. Wouldn't dare. None of you was crazy enough to raise your hands. So if you raise your hand, you're crazy. You raise your hand, you're totally stupid. Yeah? Did you raise your hand, Amy? Thank you. All right. Number 8. They can go everywhere and yet cannot be seen like emptiness. Dễ sợ không? Think about this. Dễ sợ. Có thể đi khắp tất cả mà không có ai thấy mình được hết. Cái thứ 8 là có thể đi khắp tất cả
mà ai không thấy mình được hết. Huh? What a goal, self-mastery, huh? You can be everywhere, and yet people can't see you. Có hiện diện khắp tất cả, mọi nơi, mà không ai thấy mình được hết. Đức Phật dễ sợ không? Any questions? Yes. Have you located your Lotus Sutra passage yet, or are you still working on it? You give up? I wrote it down so I can find it easier. Okay. Kim, yes, Thomas, ask your question. The notion of knowing everything doesn't sound that appealing. It sounds kind of like overwhelming. Like who wants to know absolutely everything? Who wants to know absolutely everything? To be able to know everything. He doesn't want to know everything. It's you who want to know everything. The Buddha does not want to know everything. He just happens to know everything. There's a difference. You understand? The reason that it's not appealing to you because you have a problem with that. The Buddha is just a state. It's nothing he does not know. That's the way it is. It's neither bad and it's neither good. It's just the way it is. The reason, the difference, it's a good thing you asked. The difference between you and the Buddha and us and the Buddha is that we aspire to know things. We strive to know things. The Buddha doesn't. Not anymore. That's why he knows everything. He knows everything already. He doesn't need to seek to know anything. So in order for us to be like that, then we should let go our greed, our desire to seek to know everything. Which is the exact opposite of our intuition. What we value as human beings is knowledge, isn't it? Right? Knowledge is power. Knowledge is success. Knowledge is the key to success. And because of that greed for knowledge, that binds us and prevents us from knowing, from having true knowledge. Does it sound familiar? The quest for knowledge, the quest for the desire for knowing it all is a form of what? Greed. Nếu mình biết tất cả, ông này ông hỏi nếu mình biết nhiều quá, biết hết tất cả thì không phải là một cái nó cũng không có lời gì lắm không? Tôi nói không phải. Ông nghĩ như vậy là cũng sai. Cái sự phải hiểu cái sự khác biệt giữa chúng ta là chúng ta muốn cầu biết, muốn hiểu biết. Còn Đức Phật á, nó muốn hiểu biết, Ngài không cần hiểu biết. Tại sao như vậy? Tại vì trong cái thế giới của chúng ta đang xây thì thế giới nó dựa vào cái sự hiểu biết, nó dựa vào cái sự mình gây dựng từ cái hiểu biết của mình. Thành ra mình muốn mà cần biết chừng nào cần nhiều thì nó cần tốt, thế giới mình nó chắc hơn, nó rõ ràng hơn, nó thành công lớn hơn. Ngược lại Đức Phật á, cái đó là cái biểu tượng cho một cái lòng tham của con người, muốn biết hơn, muốn nhiều hơn. Còn Đức Phật không có cái lòng tham đó, thành Ngài mới có được cái biết hết tất cả. Vì vậy, còn lòng tham thì không thể nào biết được tất cả. Pay attention to that. As long as you still have greed, a tinge of greed in your system, you will not be able to obtain all knowledge.
Nhắc lại cái vị, nhớ không? Vẫn còn một tí lòng tham trong đó đó, là mình sẽ không đắc được cái trí huệ đâu. Okay, it's very important to understand that. So finally, in this slide here, there's a lot of I's are repeated. This I here refers to the egoless Buddha. Trong cái phần này, trong cái phần kinh văn của cái kinh này, thì Phật dùng cái chữ tôi, dùng rất nhiều lần. Cái tôi này Phật đang dùng là ám chỉ vào cái vô ngã của cái tôi, nhưng mà cái tôi mà cái phàm phu như chúng ta đó. This is the egoless, the selfless I, as opposed to the self-centric I that we have. Need I spell it for you? Tôi nhắc lại quý vị một lần nữa. This is the self-centric state of mind. Cái người mà nó đang kẹt vào ngã đó, người vãng ngã nó có mê muội đó, những người như vậy. He is a person who constantly thinking, I like it, I don't like it. Cái người mà còn cái bản ngã mà bị mê muội đó, suốt ngày chỉ nghĩ là tôi thích hoặc tôi không thích. Can I have a show of hands of people who still like and dislike like that, who function like that all day? That's what we define as in Buddhism as self-centric. Okay? Confused like hell. Okay? Cái người mà suốt ngày chỉ đòi là tôi thích, tôi ghét, tôi thương, tôi ghét. Cái người đó đang mê muội không thể tưởng được. But that's how we operate all day long, isn't it? See, Joseph agrees. We're so proud that we like and we dislike. We're so proud that we're able to do the things we like. And we don't have to do the things we dislike. Sounds familiar? You're so smart. You're so superior. You don't have to do anything you dislike. Only do the things you like. Oof. You're hopeless. Cái khổ là vậy. Nói càng chửi quý vị thôi. Suốt ngày mình cứ nghĩ là mình rất là thông minh, mình rất là giỏi. Mình chỉ làm những cái mình thích thôi. Còn cái chuyện mình không thích mình không làm đâu. Dốt đặc như vậy đó. Cứ nghĩ mình giỏi. Cứ nghĩ mình thông minh. I give up. I give up. After this, I quit. I mean, I'm tired of this. Ai cũng nhìn cái đầu cũng nhìn xuống, không dám nhìn mặt tôi. Everyone looking down, not daring look at me now, avoiding my eye contact with me. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Yes, nhập lạc. Ruler has a question. She says, she doesn't understand number 8. Go anywhere and yet can be seen like emptiness. This refers to the fact that the Buddha is like emptiness and therefore you can't see him? Or is it because he has so many blessings that we can't possibly see him? Let me put it this way.
in a polite way, you don't mind. Tôi sẽ cố gắng giảng cái này cho quý vị một cách mà không có quá chửi quý vị một tí. Cười nữa. 嗯。 Have you ever this has ever happened to you that you're looking for your keys, your car keys, and you can't find it anywhere? Anyone ever happened before? Anyone have this experience before? Có ai bao giờ kiếm chìa khóa chiếc xe mà kiếm ra không? Anyone? Raise your hand. Let me see. 1, 2, 3. And then you find out it's right there in front of the kitchen counter. Rồi bỗng nhiên mới khám phá là nó ngay trước mắt mình, ngay nơi cái bàn bếp. And we went and we walked by there at least 20 times, turning the side upside down, and you didn't even see right there in front of your eyes. Sounds familiar? It used to drive me nuts, by the way. Right? You know what I'm talking about, right? Looking for your car keys, and it's right there in front of your eyes, you can't see it. You walk by at least 20 times already. Ru Ching doesn't drive. Give her like the house keys. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Anyone know? Ai biết tại sao là mình đi ngang là chìa khóa trước mắt mà mình bắt nó ra? Why is that? Why is that? Do you know? She says, my mind is concentrated. Mình đang tập trung kiếm chìa khóa, sao nó không tập trung được? Lúc đó mình đang điên mà, mình nổi điên mà sao không tập trung được? She says, you're not concentrating. I said, yes, you are. You're going crazy. You're going berserk. I said, I know. I just put my key here just a few minutes ago. I can't find the damn thing. You're going nuts. You're concentrating on that. You're going crazy. How can you say you're not concentrating? Yes. This woman is worse than I thought. Cái bà này bị điên hơn tôi tưởng nữa. Bà nghĩ không phải riêng chìa khóa đâu, mà đủ thứ đồ trong nhà tôi là đều bị như vậy hết, tôi kiếm hoài không ra. This woman is hopeless. Don't translate that. You know why, Roberta, you cannot see it? Right there in front of you. Right there in the kitchen counter. You can't see it. You walk by, and you can't see the damn keys. Why is that? What? Distraction. Oh, it's too East Coaster. Vô minh, ignorance, distraction, bị chi phối tâm thân này. Who knows? Ai biết không? My God, you've been with me for almost 4 or 5 years now, and you still don't understand why? I thought I explained all the dharmas there is to explain. Tôi nghĩ tôi giảng những cái pháp cao siêu cho quý vị 4-5 năm rồi, mà vẫn chưa hiểu nữa. I've been explaining that there's such advanced dharma for the last few years, and yet you still don't get this? Huh? What? Amy, yes. Because you think it's somewhere else. It cannot be there. Sounds familiar? No? Janice disagrees. Yeah, Amy is kind of crazy, but anyway. I agree with you. Why do you disagree, Janice? What's your problem? Why can't you find it? Huh?
Bad eyesight. Janice says, I need new glasses. She's sick. She's not normal. It's okay. Here's why. Exactly what Amy just said. You somewhere in your mind, you says, it cannot be there. And therefore you walk by, you can't see it. Sự thật là vậy đó. Khi mà tâm mình nghĩ nó không thể nào có ở đó được á, mình đi ngang cả triệu lần mình cũng không thấy nó được. Agree or disagree? Đồng ý hay không đồng ý? Đi gọi. Agree or not agree? This is exactly the state of mind. Okay? You walk by, you can't see it. As soon as you drop that thought, then you see it. Lúc mà mình còn cái tư tưởng mình nghĩ là nó không thể nào trên ngay trước mắt mình được, ngay cái bàn bếp đó. Thì khi mình bỏ cái tư tưởng đó rồi, tại mình kiến hết tất cả rồi, mình trừ cái bàn bếp thôi. Thì cuối cùng mình bỏ, rõ ràng mình xả cái tư tưởng đó một cái là mình thấy nó ngay trước mắt. This, no, I sympathize with Janice because I sometimes, recently I have a hard time finding my glasses. It drives me nuts. And I promised myself I would buy a second pair of glasses. So many times already. I still do it. Then you can't find a second damn pair of glasses. It's self-torture. This is what happens. That's my point. The reason you cannot see the Buddha because you not believe the Buddha is there. Có rất nhiều lý do tại sao quý vị không thể nào thấy Đức Phật được khi Đức Phật hiện ra. Tại vì cái tâm quý vị nghĩ là Phật không có mặt ở đó. Tại Phật có trước mặt, quý vị nhìn không ra đâu. Okay? That's one reason. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? And there are times when the Buddha does not want you to see. Có nhiều cái trường hợp Phật đến, Phật cũng muốn quý vị thấy. Những cách nào quý vị thấy được. If he does not want us to see him, you cannot see him. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Sao Nhập Lạc trả lời được chưa? Còn thắc mắc gì được? Còn thắc mắc gì nữa? Tức có nghĩa là trong cái trường hợp này là Đức Phật có thể hiện diện khắp tất cả, nếu muốn thì hiện diện khắp tất cả, nhưng mình không thấy Đức Phật được. Okay? Không thể thấy được. Sự thật là vậy. Đừng nói Đức Phật, những cái người mà công phu hơn mình muốn mình thấy, mình cách nào mình thấy được. Cái lý do thứ ba nữa là Phật thiệt sự giống như là hư không vậy đó. Okay. Cái hư không sao mình thấy được? Cái thể tính của Phật nó là hư không. Thành ra khi lúc nào Phật cũng hiện diện khắp mọi nơi, nhưng đều mình không thấy được cái thể tính hư không đó. And finally, there's many more ways to explain it, but I will explain one more, or the third way I will explain it to you is that the Buddha is essentially like emptiness. And therefore, he's everywhere already. You cannot possibly, because in our confused state of mind, you cannot see emptiness. That's why, even though the Buddha is there, is here with us today, you can't see him. 最后一个原因就是因为佛是近乎空，就是像如空一样，所以它其实是到处都是存在的，所以我们没有办
So for example, when we have these ceremonies like refuge and 5 precept ceremonies where we invite the sages and the Buddhas, they show up. We just can't see them. That is the truth. Chẳng hạn như trong những cái lễ quý y, cái truyền ngũ giới của mình đó, thì mình mời thỉnh mấy cái vị chư Phật Bồ Tát và Thánh Hiền Nhân tới đó, họ thiệt sự họ tới, mình thấy không được thôi. Khi mà quý vị mà thành tâm mà thỉnh họ tới để họ chứng minh cho mình, họ chứng nhận là cái việc mình làm việc đúng. Đó là việc Phật Bồ Tát phải làm cái chuyện đó. Họ tới mình thấy không được thôi. Chứ không phải là mình nói một cái pháp mà nó mình ngồi đó mình lạy Phật, thỉnh Phật với chư Bồ Tát tới là họ bận của họ không tới đâu, mình thỉnh là họ tới ngay lập tức à. Thấy làm cái gì? Thấy nỗi lòng tham. Cái đó cái lý do thứ tư đó. Lý do thứ tư là Đức Phật nhiều khi ý là Ngài tới, Bồ Tát tới mà Ngài không cho mình thấy là tại vì mình sợ, Ngài sợ mình nổi lòng tham. Cứ đòi hoài, cứ xin tới hoài, xin xỏ hoài, không được. Không cho thấy. Okay? So I'm saying that these ceremonies where we invite the sages and the Buddhas and Bodhisattvas to come and witness the ceremony, like the refuge and the 5 precepts, they actually arrive. I can assure you of that. You just can't see them. It's not a superstition. When we do those things, it actually happens. They actually show up. 所以当我们在这个皈依戒的时候，我们请这个佛以及菩萨们来，那他们其实是在的，这不是迷信，但是我们看不到它。As long as you are sincere in making a request to come and make the request sincerely, they will come. That's for sure. Chỉ vì cần thành tâm mà thỉnh, các ngài sẽ đến. Nó dễ như vậy đó. Chỉ thiếu thành tâm thôi, chỉ cần tin người ta tới ngay. All you need is to believe and be sincere. They show up. Instead of sitting there and false thinking about your life and about your desire and your likes and dislikes, all you have to do is be sincere, and the Buddha and Bodhisattvas will come and help you. Yeah. Yeah. Chin Chang says, you may not see them, but if you sincerely request for their help, well, they will help you. No two ways about it. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, moving on. Slide 426. When the Buddha says he sees it, he sees with his 5 eyes. Phổ Chiên Chữ Ly. Ngũ Đế Sẩn, Ngũ Jing, yeah. But when you talk about the eyes, the Buddha, when he sees things, he's actually seeing the true marks of the dharmas. Sử相. Khi mà Phật mà nói chuyện từng thấy là Phật đang dùng cái chữ thấy với cái ngũ nhãn của Phật, tức có nghĩa là Phật thấy cái thật tướng của tất cả những cái pháp. Okay? What is this true mark? Cái thật tướng là sao? Thật tướng là sao? What is this true mark? 实相是什么？什么？
It says when you make offering to the Buddha, then the true mark is inside of you. Yeah, you could say it that way. Nói vậy cũng được. Anyone else? You will run into this word very often, sự相, true marks. Gặp cái chữ thật tướng rất là nhiều. Thật tướng nghĩa là gì? Sự, true, refers to the ultimate true nature of things. Cái thật này là nó ám chỉ là cái sự thật chân chính của mọi việc. What happened? This is, and then it's accompanied by another word called mark. Xong nó được, nó đi theo cái chữ tướng. Okay? What is mark? Tướng là gì? Tướng, marks is something that you can see with your sense organs. Tướng là cái gì mà quý vị có thể thấy được, phát giác ra được. Các cái ngũ quan, cái giác quan quý vị mà thấy được, thấy ra được, tâm mình tưởng ra, tai mình thấy, tai mình nghe, mắt mình thấy, lưỡi mình nó nếm được. Những cái đó đều thấy hết, gọi là thấy. Thấy nó tượng trưng cho cái giác quan của mình. Thì thấy là gì? Mình chỉ thấy những cái tướng của nó thôi. Cái mình thấy được là cái nó có cái tướng. Whatever you can perceive with your sense organs is called endowed with marks. That which has marks. Okay? So seeing is in correlation to your perceiving with your sense organs. Marks is associated with your sense organs. Các cái tướng là cái mà quý vị có thể thấy với những cái giác quan của mình. Thấy có nghĩa là tượng trưng cho cái lục quan của mình, lục căn của mình. Mình có thể thấy được, mình có nghe được, mình có thể hiểu được, mình có thể tưởng tượng ra được. Cái đó đều là nó liên quan tới cái tướng. Tất cả cái giác quan mình có, mà khi nó chụp được vào một cái vật đó, một cái gì đó, cái đó gọi là nó có tướng. So whatever your sense organs can perceive of is called that which has marks. 所以说，实是代表这个东西真正最真实、最原始的。那相的意思就是说，你的五官、自己感官可以看到的东西。Any questions about that? Okay. So what are true marks? Cái thật tướng là sao? 所以实相是什么意思？ True marks is what? True marks refers to the true marks behind you, what you perceive. Cái thật tướng nó ám chỉ là cái sự thật mà nó hiện diện ở sau lưng những cái tướng quý vị thấy. Cái lời Phật dạy nó rất là thâm sâu. The Buddhist teaching is very profound. You have to be very careful. You have to pay very close attention. This is the truth behind the marks that you observe, that you can perceive. Những cái gì quý vị thấy đó, phía sau lưng nó, cái sự thật phía sau nó cũng giống như cái đài tivi đó, cái đài truyền hình là nó có một cái gì nó phóng cái hình lên. Okay, những hình mình thấy đó chỉ là một cái hình ảnh thôi, có gì nó phóng lên. For example, you watch TV and Roberta goes home and watches TV. Turns on the TV. The image projected on is the analogous to the marks you can see. Well, you don't realize there's some projection process that goes on behind it. It's called true marks. Okay? That's the analogy.
Now Amy has a hard time translating this. Let's give her a chance to work on that. 所以说，老师的意思就是说，那个实相的意思就是说，那个相，你可以看到那个相背后的真实的意思。好像那个电视机，就你从电视机，你会一样可以看到那个画面，可是可事实上那个画面是后面有一个这个机印象在转换出来的。So the image you see are the marks, but there is something behind it that makes it happen. 所以说那个画面呢，就是所谓的相，但是事实上这个相会呈现，是因为后面有一个 Okay, and that thing behind it is called real marks. Okay. 所以那事實上後面真正發生的那個事情，就是所謂的實相。Quý vị hiểu không? Tôi dùng cái ví dụ của cái máy truyền hình như vậy đó. Cái hình mà quý vị thấy trên màn ảnh đó, gọi là tướng. Quý vị không biết rằng sau cái tướng, đâu có ai để ý sau cái tướng đó, trong cái hình đó nó có một cái máy mà nó phóng cái hình nó lên. Cái thật tướng là cái máy mà phóng cái hình nó lên đó. Okay? Nghe rõ ràng không? You see the analogy? All right. So what is this engine? That is this mechanism that projects the image. What is that? Cái mà cái máy mà nó phóng cái hình ở đây đó là nó gọi là cái gì? It's called true emptiness. Chân cung, the engine. Remember, I used the analogy of the TV set. There is a mechanism that projects the image. That projector right there is called true emptiness. True emptiness projects the marks that we can perceive. That's why if you can see the true emptiness, then you can see the true marks. 所以，老师的意思就是说，譬如说拿电视机来做比喻的话，它那个后面的印象管，它其实是在放映这个画面，那个放映的那个源头就是所谓的真空。所以当你可以看到那个真空的时候，就可以看到这个实相。Any questions? Ai thắc mắc chuyện này không? Yes, Thomas. Those are the true marks, yes. Different names. The true marks is plural, but true emptiness is singular. There's only one reality, one emptiness. That manifests itself into true marks. All the true marks has behind them true emptiness. They're all true marks. All the true marks are simply emptiness. Good question. You see, the intellectuals, they want to understand what it is. The cultivator says, how do I get there? You see, excuse me if I insult, I'm too insulting. The stupid people want to understand. The wise one says, tell me how to get there. Tell me how I get there. Tell me how do I achieve that. Tell me how I certify to it. That is wisdom. Only stupid people try to understand. Okay, now I'm back to my normal self. Make sure Ru-Jing understands this. The insulting part. 所以他们只问说，这个实相跟真空是同一个意思嘛？他们说实相是真空的现象，表现出来的现象。然后
不然就问说，那要怎么样才可以达到看到实相？那法师就说，这就是修行者以及不同的差别，就是因为学术的人想要了解是什么意思，但是修行人想要知道怎么样到达。老师，我想问一个问题。我在一本书里面看到我们的妄念刚刚过去，那么后面的那个一念还没有进来的时候，还没有起来的时候，那个时候就是真空的时候，不过一刹那就过了，我们自己都不知道。不是的，不是真空的。完全是不是的。不是那个现象吗？没有。这样子那个实相的时候，只有大人那个无眼的那个佛，才能够看得见。那个功夫很高很高，才能够看得到那个实相。自己什么感觉都没有。如果有感觉的时候，自己不太用了，是吧？对。不错，不错，不错，那是一个方式，你可以用来体会那个真空，是这样子。好，có người hỏi là tại sao mà nói thực tướng nó nhiều, có nhiều cái thực tướng khác nhau mà gọi là chân không được, một với là nó nhiều như vậy, sao nó cùng một loại, nó khác nhau chỗ nào? Nó cùng một loại cả, một đó nó hiện ra nhiều, và cái nhiều nó ở sau nó thiệt sự chỉ là một thôi, chứ không phải là nhiều. Thành một với nhiều nó không khác biệt nhau. Thành ông có hỏi cái người đệ tử khác mới hỏi tôi là ông đòi hiểu. Thì người tự hỏi, người khác giơ tay lên hỏi, nói là làm sao mà tôi tới được đó, làm sao tôi thấy được cái đó. Tôi nói đó là người tu đó. Cái người mà trí thức đó, người ta đòi hiểu. Cái người mà có trí huệ, người ta muốn chứng, người ta muốn tới đó. Okay. So let me rub it in a little bit. Okay. Knowledge, as people prize so much about I know, or I understand, is a form of confusion. Nói cách khác, cái người mà chuyên muốn đi cầu hãnh diện về cái sự hiểu biết của mình đó, là cái người đó thiếu trí huệ. So the people who, I'm not looking at you for any reason, particular reason, but the people who are constantly striving to obtain more knowledge are very confused. They're confusing themselves. They don't even realize it. They prize knowledge. The people who prize knowledge are the confused people. 所以说，一直在追求知识的人呢，其实是很迷惑的人。Những người thành những người mà chuyên môn theo đuổi, truy đuổi cái sự hiểu biết đó, là cái người rất là bị mê muội. Okay. Why do I say that? Tại sao tôi dám nói như vậy? Why is that? What's my basis for being so insulting? What's my basis for being so insulting? The people who seek knowledge are confused people, are stupid people. The people who accrue knowledge are stupid people. Why is that? Yeah. Nice try, Ước. Okay. There's so much anyone can take per day. Yes. Mình chửi vừa chửi quá anh chịu không nổi. Why is that? Why is the premise of trying to seek knowledge, trying to hoard knowledge,
is a form of confusion. Tại sao mình càng muốn biết, mình càng muốn hiểu, thực ra mình càng bị mê muội? Yes, Thomas. What is it? Always the ego that wants to know, basically reinforce itself. Ngã nó cứ đòi biết, nó tác quái. Yes, what else? Why is there confusion, huh, Janice? Why is knowledge? Those people who seek knowledge are only confusing themselves. Why is that? What? What? The what? Hinders the truth? Ooh, that's very, very philosophical. Người nói là nó cản trở cái sự thật. Anyone has any idea why the people who seek knowledge, like Olivia, are the confused people? Why is that? This woman is not bad. She says the more you seek to know, the more obstructions you have. Are we against knowledge? Let me clarify this, because I know Janice disagrees with me with this point. He says, is a master Yung Hoa against knowledge? Huh? Olivia, yes, this guy went overboard. I'm not coming back anymore. Am I against knowledge? Huh? He says the more hopes you have, the bigger the disappointment. Along that line, yes. Đúng như vậy. Am I against knowledge? My statement, am I against knowledge? The more you seek knowledge, the more confused you become. Ước is very careful. I'm not going to offend this him anymore. He's in a bad mood enough already. See, precisely my point. These people who seek knowledge have the same reaction, all of you, who are prone to seeking knowledge, okay, have the same reaction. You guys are so sick. You're using your mind to seek knowledge. You don't want to do that. Huh? You're using your mind to seek knowledge. You don't want to do that. You want to empty it. Very good. But never mind that. Never mind that. Never mind that. Let's stay with the turkeys. Yeah, that's next week. Am I against seeking knowledge? Am I against knowledge? It's a loaded question. You guys got beaten up so badly today for 2 hours now. Just 10 more minutes, and this misery is over. Bị đánh quá, bị đập quá, bị đập đầu, đập như tử cả gần 2 tiếng đồng hồ nữa, còn 10 phút nữa, xong 2 tiếng, xong cái rồi, còn có 10 phút nữa thôi thầy ơi, cố gắng lên. It's a loaded question. You guys don't get it at all, do you? Especially you intellectuals. It's a trick question. And I'm surprised that Ước fell for it right away. That's why I say,
They all fell for it. When I ask you a question, am I against knowledge? You should immediately say, what kind of knowledge? Right? You shouldn't fall for it right away, you see? Yeah, I know. After 2 hours, I can't blame you. I keep on beating you in the head for 2 hours. It's bound to have its effect. It's just enough of this. Right? I'm not against knowledge as long as it's the proper kind of knowledge. The knowledge the intellectuals are looking for is simply for the sake of knowing. If you seek knowledge to know how to get there, how to be there, how to understand it, it's a good knowledge, isn't it? With a good knowing advisor. That's right. He gives you the good knowledge. The people who do not have good knowing advisors are groping for knowledge. They cannot tell which from which. Does it make sense to you? The role, the model, the world where knowledge is power is confusion. What's the point in acquiring useless knowledge? Knowledge only confuse you. What kind of knowledge confuse you? Có những cái loại tri kiến nào mà nó không tốt cho mình. Tôi đâu có chống lại cái sự hiểu biết của quý vị đâu. Nếu quý vị hiểu biết để mà đem tới cái sự giải thoát, đem tới cái trí huệ, mở trí huệ quý vị, cái hiểu biết nó tốt. Còn nếu cái hiểu biết mà quý vị biết để mà bị kẹt lấy thì cái hiểu biết đó nó đâu có tốt gì đâu. Chẳng hạn như mình nói 2 tiếng đồng hồ để cái hiểu biết mà để cho làm thằng ngã mình nó tung hoành đó. Nó càng ngày nó càng mạnh hơn, càng ngày nó càng tác quái hơn thì cái hiểu biết là cái hiểu biết nó vô ích. Đúng không? For almost 2 hours now, I keep on harping on the same theme. The knowledge that the kind of knowledge that enables, that empowers your ego, that makes you feel so confident, makes you feel so right, is bad knowledge. It's unnecessary knowledge. But if a knowledge enables you to get liberated, that makes you a wiser person, is good knowledge. Makes you a more likable person, is good knowledge. Okay? So we're going back to the question, how do I see the true marks, get the true marks, right? Get the true emptiness. Vâng, trở lại câu hỏi, làm sao mà tôi thấy được, tôi chứng được cái chân không đó, hay là cái thật tướng đó. Okay. I don't know. Làm sao tôi biết được? Huh? What makes you think I know? Honestly speaking, there is a way to get there. It's not easy to get there. There's a very, very definite way for you to get there. Okay? It's not easy. Cái mà quý vị muốn thấy cái thật tướng, muốn thấy cái chân không đó, thấy được, không phải dễ thấy đâu. Okay? Yes, you can get there. You can see it. You can see it for yourself. You can experience for yourself. Quý vị cứ thấy được cái chân không, quý vị sẽ thấy được. Sẽ thấy được. Okay? The good news is that you will see true emptiness. Tôi cam đoan quý vị, trong tương lai quý vị sẽ thấy được cái chân không đó. I guarantee it. You will see true emptiness. Bad news is that it's going to take a long time before you see it.
most likely for you, honey, not this lifetime. It's very difficult. It's very, very difficult. It's not easy at all to see the true emptiness. Yes, you can see it, but it takes a long, long time. Sau khi chết mới biết rồi. Cô Di Lặc có nói là sau khi chết, can I see it after I die? It says, if you say that when I'm alive I can't see it, then can I see it after I die? He said, I hope I get reborn, that's when I see it. If you get reborn to the Pureland, you will see it. Nếu cái vị mà vãng sanh á, cái vị chắc chắn sẽ thấy được. Chắc chắn là thấy được. Những người mà người có khả năng có thể thấy được, còn cái người phần lớn người ta thấy không được. Yeah. If you obtain rebirth of the Pureland, you definitely will see it. Okay, you will. No two ways about it. Okay. Yes, cô Hiền Nhã. It says, according to the books, true marks are without marks, and so can you explain to me how that works? I said, tôi trả lời cho cô nghe. Cô học không tới nơi tới chốn. I said, my answer to you is you haven't learned the entire thing about true marks yet. You quote is incomplete. Cái lời trích của cô đó, nó vẫn còn sơ sót. Here's a quote. Thật tướng, this is definition of true marks. Thật tướng như vậy nè. Go ahead and translate this part. Here's the definition of true marks. Đây là cái định nghĩa của cái thật tướng.实相无相无不相。对不对？看过了吗？Thật tướng, vô tướng, vô bất tướng. Có thiếu cái vô bất tướng. Nhớ không? Nhớ lại chưa? Đợi Việt Nam không hiểu mấy chuyện này, dịch một tí rồi xong mất rồi không hiểu ý nghĩa là cái gì hết. Dịch tầm bậy tầm bạ. Thành ra nó cứ lạc lại, cái lệch hồi. Tu cả đời không hiểu được. Nếu mà nhìn cái lời như vậy mà ngồi mà quán đó là sẽ điên. Thật tướng, vô tướng là chết ngắt ngay lập tức. Phật tướng, vô bất tướng. Để tụi Việt Nam nó ngồi nó tu cái đời nó có thấy được cái đó không? Đọc hết mấy kinh, đọc hết nó coi thử thấy nổi không? Bình như vậy mà không biết.
Bởi mấy những người thông dịch nó quan trọng cho đó, nó dịch trật mà không biết là cái pháp nó như vậy. Cái người mà hiểu pháp á, dịch cho đúng cái pháp, dịch người ta tu mới xong, mới thành được. Người Việt Nam mình dịch cái pháp mà dịch nó trật chữ, dịch không đầy đủ, thành người ta tu, người ta tẩu hoa nhau nhau hết, nó kẹt với nhau một đống hết. The definition of true marks is true marks are no marks. And there's nothing without marks. That is the definition of true marks. The Vietnamese, the way she quoted it, says, true marks, no marks. And they're happy with that. They say, well, this is so beautiful. Let me try to understand what that is. And I explained to you that when you translate, unless you know what the Dharma really means, you translate it wrong. The second generation, the future generation, and look at that, and they cultivate the entire life, they don't get it. Oh, by the way, I read so many Chan books, so many Zen books. I don't think they dare even translate that, do they? That's precisely my point. Unless you understand Chan, okay? If you really understand Chan, you have to bring it up. If you don't understand Chan at all, you will not dare bring these things up. Tôi mới chửi xong người Nhật nữa. Chỉ trích người Nhật nữa. Người ta nói tôi thầy nói pháp toàn là chỉ trích hết người này đến người khác. Tại tôi đọc sách Nhật nó giảng về Zen của Nhật đó. Tôi hỏi tôi nhớ đọc Zen, tôi đọc biết bao nhiêu cuốn sách Zen rồi, mà không có sách nào giảng về cái thật tướng hết đó. Tại sao như vậy? Quý vị tu thiền á, tu Zen thiền á, mà chưa đắc được thật tướng thì không dám nói cái thật tướng. Ai mà dám nói, ai có hiểu đâu mà dám nói. Tụi nó nói gì tuần trường trên trời dưới đất không à. Nó nói trăng, nó nói trời, nó nói mây, rồi nó nói gió, nó nói hư không, chứ nó không dám nói thật tướng là cái gì hết á. Đâu có hiểu đâu mà dám nói. Okay, time is up. Hết thì giờ rồi. Huh? Oh, she said, not so fast, not so fast. You better explain to me what it means. Huh? It's not the same. It's totally different. It's one of those things where those times when I say you memorize it. Right now, if I explain it to you, you can't understand what it means. So at this point here, you memorize it. In the future, when you get closer and someone explains it to you, you probably have a chance to understand it. But right now, you can't understand what it means. You only have to memorize it. That's all you can do. True marks is markless, and there's nothing without marks. That's all you have to memorize right now. Okay? Thành ra tôi nói rằng là cái thật tướng, vô tướng mà vô bất tướng là ý nghĩa câu này nó rất là sâu xa mà tôi giảng chứ quý vị được, quý vị không được là tại vì quý vị chưa đủ trình độ để mà hiểu, giảng không được đâu. Thành ra hiện bây giờ trình độ quý vị chỉ cần học thuộc lòng thôi. Trong tương lai sẽ hiểu, bây giờ chưa hiểu, bây giờ hiểu, cố gắng hiểu không nổi đâu, vô trình độ còn thấp quá. In other words, let me put it bluntly for you to close it out. Might as well. Might as well, because your level is too low right now
For you to try and understand markless and then that is without marks, nothing without marks, is way beyond you. So all you can do is plant the seeds and says, that is true emptiness. So in the future, when true emptiness is explained to you, or when you experience true emptiness, it has encompassed those two, that thing would describe that. If you hear anything that's short of that, you see something else is missing. That's good enough for now. Quý vị nghe không? Cái trình độ quý vị không thể nào hiểu được, thành tôi chỉ cho quý vị một cái bài học thuộc lòng giống như cái bí quyết vậy thôi, học như con vẹt vậy thôi. Để sao? Tại trong tương lai khi quý vị nghe mà người ta giảng về cái thật tướng mà ta giảng không đủ, là quý vị nghe cái có thiếu cái gì rồi. Như hồi nãy cô nói tôi biết là thiếu ngay lập tức. Tôi học như vẹt rồi thôi, chỉ học như vẹt thôi. Tôi nghe tôi biết là thiếu, chỉ biết chừng đó thôi. Thì khi mà người ta giảng thiếu, tôi biết là cái người này không biết không biết thật tướng, đừng thèm nghe tiếp. So my point is that you hear people explain it to you, and they explain things that's short, then you say, okay, this guy doesn't know what he's talking about. That's what I'm giving you today. Ngày hôm nay tôi chia cho cái vị chừng đó thôi. Okay? Beyond that, you cannot understand. Cái vị không có cách nào hiểu được hết. Thành ra trong tương lai, cái vị trồng cái chủng tử trong tương lai, cái vị sẽ hiểu được. Lúc tới gần hơn sẽ giảng nhiều hơn. When you live it closer, I explain to you a little more. Not right now. Okay? So, how do you get there? The best bet is to go to the Pureland. Muốn hiểu cái đó, dễ nhất là vãng sanh cõi Tây Phương Cực Lạc sẽ hiểu. Okay? Until you get reborn, cho đến khi quý vị được đắc vãng sanh, keep on cultivating. If you're really sincere about understanding it, if you really want to understand, have acquired true knowledge instead of pursuing not useful knowledge. Nếu quý vị thiệt sự muốn biết thì tôi khuyên nên đắc vãng sanh đi. Về Tây Phương Cực Lạc sẽ biết, chắc chắn sẽ biết. Mà nếu trong lúc mà chưa đắc được vãng sanh thì quý vị thay vì mà đi đeo đuổi những cái tư tưởng, cái hiểu biết mà nó không có được tốt lắm, không có được có lợi lắm đó, lợi ích lắm đó. Không được. Có nhiều lắm chứ, có nhiều cách lắm chứ. It says, is there anything besides meditation that helps you understand? Quý vị, is there anything else? You had to translate. 怎么到达呢？最快的方法，最好的方法就是往生净土。但是在你还没有往生之前呢，如果你很诚心的修行，真的想要了解的话，说不定你还是会有机会。那他的问题是说，有没有可以不打坐也有办法看到的方法？Yeah, cô Hiền Nhã có câu hỏi. Nhưng sanh không có liên quan về thực tượng hết. Liên quan gì? Vì viễn thể hiểu thực tượng là cái gì hả? Vì quả xá đấy, nói với. Có thức là tại vì sự thật, vì
Có cá có thấp chứ, sao nói có cá có thấp được? Có cá có thấp có chứ, phải có người giàu, có người nghèo chứ, có người điên, có người ngu chứ. Sao mà nói không có được? Tại sao không phân biệt được? Tại sao cô nói là như cái thằng nhóc ngồi trước mặt cô này, nó hẳn là người lớn được không? Sao không nói phân biệt cho tôi được? Hả? Bây giờ cô biện lại xe cho tôi quái. Hẳn như cô không phân biệt, hẳn bị cô ra biện ra lại xe mẹ hẳn về nhà có thứ. Thì không vậy nên cô có phân biệt là không phân biệt. Nhưng đều hẳn có Phật tánh, mình công nhận có Phật tánh, nhưng hẳn mặc dù có Phật tánh, cô có để lại xe của cô Jasmine về nhà ra ngoài đường không? Hả? Thôi cho mượn xe cô Olivia lại xe hả? Olivia, would you give she says, if there's a Buddha nature, why do you discriminate? I say, everyone is the same. I said, if everyone is the same, then let's talk about Joseph here in front of my eyes. He's 5 years old. You cannot treat him like an adult, can you? He says, but you all have the same Buddha nature, why you discriminate? If I don't discriminate, you say I don't discriminate, then can I tell him to hop on Olivia's car and drive and get me an ice cream? Would you allow him to do that? If you don't, then it's my proof you are discriminating. Nếu cô mà không đồng ý với tôi ấy, là để cho nó lái xe ra khỏi cái chùa này ấy, là cái tâm cô đang phân biệt đó. Cho cô nói không có phân biệt được. Nói toàn lý thuyết không à. Thì thật là bây giờ tôi nói thật tướng, cô không hiểu được cái gì hết, sao tôi nói tôi không phân biệt được? Cô đâu có hiểu đâu, tôi nói tôi không phân biệt được. Nói cũng tôi đâu có hiểu được đâu. Can you translate that to him? Yeah. All these guys, they only fix theory. They argue and they don't know what they're arguing about. Sao mà? Of course there's discrimination. About the marks. What do you mean? How can you say there's no discrimination? Clearly this is red. Clearly this is white. How can you tell me there's no discrimination? Are you kidding me? Sao cô dám nói cái này có Phật tánh, cái này có Phật tánh, tại cái này giống nhau. Sao tôi nói cô sao giống nhau, cái màu trắng cái màu đỏ sao nó giống nhau được? Nói tầm bậy. Không biết gì nói tầm bậy không biết thật tướng gì đó đem ra và cãi lý với tôi. I say you are using sophistry. You don't know what non-discrimination is. You tell me there's no discrimination. Are you kidding me? Cô đâu có biết không phân biệt là gì đâu mà dám nói là cái ốc phân biệt với tôi. It's just confused like hell. Người này mê muội quá. Cứ khăng cái tuổi ấy. She says, but this red here is the arisal of all the conditions that made it red. I said, you guys are so confused. What did I say? For 2 hours, I said, you believe that you know what you're talking about. What is that called? Nói 2 tiếng đồng hồ gì cũng một cái đề tài đó thôi. Cái cô này nhất định biết là cô biết cái này là màu đỏ, cái đâu phải là gì hả chứ cô? Không phải là ngu si. Nhất định là mình biết, nhưng ngu mới nghĩ như vậy thôi. 2 tiếng mà chưa hiểu chừng nữa thôi. Nhất định cãi được là tôi biết. Con biết không phân biệt với không phân biệt. Con biết Phật tướng là không Phật tướng, Phật tính với không Phật tính, thật tướng với không thật tướng. Cái người mà nói câu đó là người ngu. Dễ sợ không?
Chửi 2 tiếng đồng hồ vẫn chưa hiểu như được. Ôi sao tôi không tham giảng như vậy? She says, you're arguing about this. I said, it's about this. I said, no. Listen, I spent 2 hours explaining to you that you keep on insisting you're right, insisting you know what you're talking about. That is stupidity right there. If you're that stupid, how can I try to explain to you what real Marx is, true Marx is? You can't. Dạ, sao? Sao? Thắc mắc gì nữa? Sợ rồi, bây giờ sợ không dám thắc mắc nữa rồi. Tâm của Phật á, là không có phân biệt. Phật không có hoàn toàn phân biệt là đúng hay là sai, hay là phải là trái, hay là tốt hay là xấu. Phật hoàn toàn có phân biệt đó. Let me explain to you what is non-discrimination here. That people are so confused about. The Buddha has no discrimination whatsoever. He does not see you as right or wrong. He does not see you as good or evil. He does not like you or dislike you. Đức Phật không có nhìn mình mà thích mình hoặc là ghét mình. Đức Phật hoàn toàn có chuyện đó. Mình mới làm chuyện đó thôi. Only we confused people do that. Okay? Translate. 所以法师说佛是没有分别心的，他不会分别我们看我们。And there's some people. 或者是喜欢你不喜欢你。And there's some people who insist on saying, leave me alone. Let me like, let me dislike, let me hate, let me like, let me love. Okay, có nhiều người khăng khăng nói là thầy để con yên thân, con muốn yêu, con muốn thương, con muốn ghét, con muốn thích, con muốn hận. Okay? Okay. These people they're perfectly entitled to be themselves. Họ muốn làm những chuyện của họ, cuộc sống của họ, đời của họ. Okay? But the Buddha's purpose is to tell you that even though he does not discriminate, mặc dù Đức Phật không có phân biệt, but when he talks things to us, he must discriminate for us. Đức Phật phải phân biệt cho chúng ta thấy, because that's the only way for us to understand how confused we are. 所以说，有些人呢，他还是想要分别。跟法师说，但是佛是不会分别的。但是当佛跟我们说话的时候，他必须要分别，才能指证出来说我们是有多迷惑。The point here is that when he explains things to us, he has to discriminate things to help us differentiate what's beneficial to us and what's unbeneficial to us. Okay. Thì Đức Phật phân biệt á, để chúng ta thấy cái gì lợi cho chúng ta và cái gì hại cho chúng ta. Nếu không như vậy sao chúng ta tin được? If you don't believe it's beneficial to you, why would you do it? If you truly believe I'm absolutely of no use to you, you would not be here, would you? Nếu quý vị tin rằng á, cái ông thầy này không có lời gì với quý vị đương nhiên không thèm ở đây đâu. Đúng không? That's why somehow the explanation has to get through to your thick skull that if you do certain things, it's more beneficial to you than not. Thành Đức Phật dạy, Đức Phật rất là khéo léo. Đức Phật chỉ có dạy chúng ta là rõ ràng làm sao mà thuyết phục chúng ta rằng có những cái nó lợi chúng ta hơn có những cái khác. Đức Phật phải dạy cái phân biệt chứ, sao không có phân biệt được? 所以当佛跟我们说法的时候，他必须
Roberta, which discrimination is this? What's beneficial to you and what's not beneficial to you? What kind of discrimination is this, Olivia? Your discrimination, not the Buddha's. Don't you get it? He doesn't discriminate. He's helping you. He's only reflecting your discrimination. He has no discrimination whatsoever. Is that clear? Huh? That's the only way for you to understand. That's the only way for you to be willing to make a change. He's speaking your language. Nghe không? Lúc mình làm như vậy là Phật đang phân biệt với cái óc của ai? Óc của quý vị. Chứ Phật đâu có phân biệt đâu. Phật đâu có cần lợi đâu. Phật đâu có sợ hại đâu. Quý vị mới sợ, quý vị mới tham cái lợi. Thế quý vị dùng cái óc phân biệt quý vị để mà của Phật chỉ dùng cái óc phân biệt quý vị để mà giảng cho quý vị nghe. What for? Giảng để làm cái gì? So that you are willing to do something that will be beneficial to you. Làm để thuyết phục quý vị nên làm cái cho đem cái lời lại cho quý vị. Cô nhà hiểu chưa? Cô nhà hiểu chưa? Sao nó dám nói tôi không phân biệt được? Nếu không có phân biệt sao mình tu làm cái gì? Nói tầm bậy. Lợi mình mới tu, sao chừng nào mà nó bất lợi mình không có thèm tu nữa thôi, chứ còn thằng ngã mình nó sợ nó chạy đi thôi, chứ còn lợi thằng ngã nó chụp vào ngay. Thằng ngã chừng nào nó sợ nó mới bỏ chạy thôi. Thằng ngã nó còn lợi rồi nó chụp nó làm thịt ngay lập tức à. I'm reminding you, as long as your ego benefits from it, will grasp it and hold on tight to it because he wants to benefit from it. As soon as your ego feels he's going to be hurt by it, he's going to run away immediately. Okay? And that's the good knowing advisors teaching. Cái đó người thiện tri thức người ta dạy như vậy. Help you do something is beneficial to you to the point where it bring you to understand the truth behind it all. Cái người thiện tri thức chỉ có thể giúp quý vị làm cái lời cho mình. Trong cái lời đó nó từ từ sẽ dẫn quý vị tới cái thế quý vị sẽ thấy được cái sự thật của cái lời là cái gì. Ultimately, you see the ultimate benefit to you is what? Right now you're so confused, there's no sense in talking about the ultimate truth yet. We can only talk to you incrementally what's beneficial for you next. That's a good knowing advisor's role. Thành cái việc người thiện tri thức là chỉ cái về giúp quý vị thấy cái lợi, có lợi của mình mà mình có thể có tiếp theo thôi. Okay? Để giúp quý vị tiến gần hơn, tiến gần tới cái sự thật hơn.
Cái tụi mà không có phước đó là cái tụi mà nó nghĩ, nó tự có thể suy nghĩ, nó tự có thể khám phá ra được. The unfortunate one, the unblessed one, are the one who think they can figure it out by themselves. 这个比较没有福报的人会觉得，就是会自己觉得说他可以自己了解是怎么一回事。Okay, I think time is up. Hết thì giờ rồi. All right, I think we stop here. No more questions. Yeah, hồi hướng công đức. That's transfer, merit and virtue. Oh? What happened? Did someone turn off the thing? Yeah, power it up, please. Bật đèn. Đây. Hèn gì ngày nay chửi mà bị cái cổ nó khang cả. I've been insulting people for 2 hours and I realize now my throat is dry because I have no water. It didn't stop me. It's the rain. How come it's no? Okay, we can wing it. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3-fold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of most bliss. Nam-mô Đa Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam-mô Đa Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam-mô Đa Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam mô Tát Chư